Hôm nọ mình với bạn mình vừa đi bắt được buổi tối hôm đấy trời mưa ấy, bắt được gần 1 cân nhái, cả cháo chuồng nữa. Bây giờ mình sẽ tiến hành thịt nhái làm món vú lưỡi chân dài nhá. Vú lưỡi chân dài mình gọi như thế nhưng thực ra nó là món nhái chiên xong rồi cuốn lá lốt đi. Bây giờ bắt đầu mình tiến hành thịt nhái. Bạn ơi, đổ cái nước nóng vào đây. Rồi bây giờ cho nước nóng vào nhá, để cho nó nhái nó chết đi. Xong rồi mình tiến hành mổ thì đơn giản thôi, mình chỉ cần cắt đầu đi ấy. Xong rồi mình đột hết ruột. Đây có giấm này, một chai giấm này. Xong mình bóp về giấm thì nhái nó tanh ấy, nên mình phải bóp giấm ấy, để cho nó bớt tanh ấy. Đấy, đây là nhái nó. Bây giờ mình vừa cắt đầu với cả mình mổ xong rồi. Bây giờ mình bắt đầu tiến hành cho vào bóp giấm nhé. Bóp giấm để cho nó bớt tanh ấy, tại vì là nhái nó rất tanh luôn, nó tanh hơn cả ếch. Bóp giấm nó vừa sạch này, nó lại vừa bớt tanh này. Đây không có mỡ qua rán này. Được. Chưa được. Càng cái thay mới thôi. Bật mạnh lên. Từ. Đấy tắt đi để tôi bật. Có ga rồi. Có ga mà. Có ga. Khóa đâu, bạn không bật hết, kịch xuống thì nó mới lên được. Giờ mình bắt đầu cho mỡ vào chiên. Đây dầu ăn. Lectin Gold. Hương ơi, bạn ra đây chiên đi, tôi xuống tôi hái lá lốt. Đây là vườn nhà mình. Ở dưới đây có lá lốt, rau bí này, mấy cây ăn quả nhưng mà đây lá lốt. Hái lá to nhá, tại vì quấn để nó đủ hết con nhái. Đây, lá to. Lá không nên lấy lá lốt này mình hái, không nên lấy lá lon quá nhá, lon quá nó không bùi một tí nào luôn, già quá thì lại không ngon ấy. Mình lấy mấy cái lá vừa ấy, tầm nó ở giữa thân cây ấy, thì là ăn nó sẽ bùi ấy. Khi cuốn nhái vào hay kể cả như làm chả hay gì đấy chẳng hạn, nó rất ngon nhá. Trước nhà mình nhiều lá lốt lắm, nhưng mà dạo vừa rồi phá bớt đi ấy, tại vì nó dày quá ấy, sợ rắn rết ấy.
vị lá chanh rồi. Tại vì cây chanh nhà tôi đặt loại làm tướng thì chết rồi. Kiểu lá chanh. Đây là lốt mình vẩy xong. Mình vẩy xong là lốt. Quên không bảo cho ít muối vào. Mình đang rán. Sát mặt cửa gì cũng bị sát, Cái này mấy con nó vỡ. Sát thế thì mình cứ để cho nó chín hẳn đi, xong mình mới lật đi, không mình lật là nó rách ra ấy. Cái con nào được này. Chín rồi. Bơi trên. Một con này chín rồi. Nhìn đẹp tuyệt vời, như được một viên bơi lội. Đúng kiểu vũ lưỡi chân dài các bạn. Này. Review con đẹp nhất các bạn. Bếp trưởng. Anh lại lên TV lại nổi tiếng quá. Đây là bạn mình nhá, bạn mình tên là Hưng nhá, là chủ cơ sở bán rèm nhá. Đây này, các visit này các bạn này, nhân viên kinh doanh này, Quảng cáo luôn. cửa hàng rèm nội thất Thành Hưng này. Nhà bạn nào mà có nhu cầu làm rèm thì cứ liên hệ nhá. Phục vụ các tỉnh lên cả. Đang mở cửa hàng trên Hà Nội, địa chỉ này. Địa chỉ là nhà 4 ngõ 178 Quan Nhân, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội nha. Cung cấp rèm vải, rèm văn phòng, rèm trang trí các loại, giấy dán tường này, dàn phơi thông minh này, lưới an toàn này, lưới chống muỗi này, bạt che nắng này. Chất lượng thay lời muốn nói này. Sử dụng là biết. Rồi. Con này. Bắt đầu chiên đến con chảo chuột. Một mình nó chiếm cái lửa cái lồi rồi. Cái gia vị của mình gồm có nhá. Đây là lốt thì là để cuốn này. Đây mùi tàu này, cà chua này, trang trí này, tỏi này, chanh này, ớt này. Cái này để làm nước chấm nhá. Mùi tàu này để cho nước chấm với cái ăn sống luôn này. Là một màu gừng nhá. Đây là gừng này. Bây giờ mình bắt đầu anh thái gia vị nhé. Đây là bát nước chấm mình vừa pha nhá. Tỏi này, ớt này, mùi tàu này, gừng này, nước mắm với một ít mì chính nhá. Còn đây là thành quả của mình này. Đây là món vũ lưỡi chân dài nhá, nhái chiên nhá, cuốn lốt này. Còn có mùi trang trí thì là có cà chua này, lá lốt này, đây là rau mùi tàu. Bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành đi ăn của bạn mình nhé.
Bây giờ bọn mình vừa làm xong rồi nhá. Đây mình đang ở trên núi này. Đây là chỗ gần nhà mình này. Ở đây có nhái này, mấy cành hoa mình vừa hái mình cài vào đây này. Đây nước chấm này, cà chua này, chanh này. Chanh thì hiện tại mình chưa vắt vào đây nhá, tí vắt vào nước chấm này. Đây lá lốt này, có bánh đa, mình mua bánh đa này, Nước uống. nước ngọt này, Pepsi với cả Xem vào nắp. 7 ắp, đây đá nhá. Mời các bạn ăn nhá. Bây giờ mình bắt đầu ăn nhá. Mời các bạn nhá. Đây quấn đi, bạn quấn. Nó say. Bây giờ mình quấn mình ăn thử nhá. Bạn ăn chưa đi? Toát hết mồ hôi rồi. Giòn, ngon. Quấn con nhỏ nhỏ trước. Ngon lắm các bạn ạ. Để mình sẽ quấn một cái con nhỏ nhỏ mình ăn trước xem. Không có hoa tay để quấn xấu à. Cũng vắt chanh mà bạn. Đây nha, mời các bạn ăn nha. Còn nó vũ lữ chân dài nhá. Bắt nửa quả luôn. Ngon các bạn ạ. Nó giòn ý. Nó giòn xong nó lại có béo. Vị ngậy ngậy với cả cái mùi lá lốt này nó thơm ấy, rất thơm ấy. Các bạn nhìn này, đôi chân nó dày dài không? Cứ như kiểu khiêu vũ. Ở trong miền Nam người ta còn làm món phơi khô xong. Ở trên Tây Bắc này có cả sấy khô nữa, các bếp nữa. Đây, con chợ chuột này, to chưa? Bắt đầu mỗi 2 con, mỗi một con thôi. Cái này ăn cả xương luôn. Không bỏ cái gì đâu. Lá lốt này, rồi mùi khẩu này. Con này nó ăn nó vị lá lốt đến má ngon. Thì lá lốt nó thơm rồi nhỉ. Nếu nhỏ nhỏ thì to thì một con đi, còn nó nhỏ thì mình để độ 2 con. Là tí mùi dầu mình quấn vào. Tí mùi dầu nữa. Địa thế này của mình ăn uống là kiểu vừa ăn vừa dốc luôn. Mình chấm với nước mắm ớt mình đã pha sẵn này. Rồi mình ăn cả luôn. Lá lốt bùi lắm các bạn. Bùi thơm. Hôm nay rất tiếc là thiếu vị chanh, lá chanh ấy. Có lá chanh nữa ấy, thì là mình rán xong mình rắc lên như kiểu thịt gà ấy. Nó vừa thơm ấy, vị lá chanh nhá. Ăn cái đấy ăn nó ngon lắm. Hôm nay tại cây chanh nhà mình nó mới chết đấy. Cái món này rất nhiều canxi nhá, ăn nó lo rất lâu ấy. Các bạn nào muốn ăn thử thì có thể thực hiện đi bắt về ăn thử. Mình ở chỗ mình nó nhiều ấy, chỉ đi bắt nếu mà trời mưa ấy, thì đi bắt một tí phát là hơn một tiếng ấy là được tầm 1 cân ngay. 1 cân nhái thì mình rán này, được một cái đĩa này đầy luôn. Đây là một cái đĩa này đầy luôn. Một đĩa này như thế này phải tầm 4 người ăn đi thì vừa, chứ 2 người thì nhiều quá ấy. Ăn không hết, xong lại còn mình mua thêm những thứ đồ đạc ăn nữa ấy. Nó ngon ấy. Mời các bạn nhé, đây là con cháo chuột. Hai đùi nhìn to.
hai đùi to nhỉ. Hai đùi to à? Con đấy Con thịt. Đây mà. Nó giúp vào đùi em. Con này người ta thường hay chiên với cả chiên xù, đặc biệt là cái món cháo chuột ngọt, không còn cho mình chính vào ngọt. ăn đi mỗi thằng con ăn. Cá thì nó nhỏ hơn nữa. Kệ mà người ta thêm một ăn nhỏ ăn cái xương. Mình ăn con này nhá. Con này thì lại ăn chấm không thôi. Tại vì nó to ấy, không ăn xương ấy. Nên là mình sẽ không gói lá lốt đi, mình ăn luôn đấy. Mình bóc cái đùi ra mình ăn. Chả từng thớ thịt rồi. Nhìn là thịt nó này, thịt nó dày. Nó cũng kiểu như ếch ấy. Nhưng mà nhiều nơi người ta còn kiểu quý hơn ếch ấy. Tại vì ếch nó nuôi được, nhưng con này người ta không nuôi ấy. Xin lỗi các bạn nha, mình ăn cứ phải ngồi những kiểu này tại vì chỗ này nó dốc lắm. Không. Đấy. Ngồi dịch lên trên. Ngồi này cho thoải mái. Này sa tế nữa, cái mù tạp phải thôi, phê lắm. Ăn xong ngủ trên đồi luôn. Two 2,000 years later. Xin chào các bạn nhé. Hôm nay cuộc trải nghiệm của bọn mình đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong số tới. Tại sáng nay mình chưa ăn đi, thì mình đói quá, hai đứa mình ăn gần hết luôn, còn có một con này. Đây bãi chiến trường bọn mình vừa ăn này. Còn bây giờ đã cũng trưa rồi ấy. May trời hôm nay trời mát ấy. Rất may là dạo này chủ nhật nào cũng mát ấy. Mình chả hiểu sao ấy. Chắc là thế nên là bây giờ bọn mình bắt đầu thu dọn xong bọn mình sẽ về nhá. Nếu thấy clip của mình hay ấy, hãy cho mình một like, một share, một subscribe ấy, và một comment ở dưới để mình thực hiện những video tiếp theo ấy. hay là các bạn có ý tưởng gì hay bạn Hãy bình luận ý tưởng của các bạn, nếu mình thấy ý tưởng nào hay ấy, mình sẽ thực hiện đi trong cái khả năng của mình thôi. Tại vì là mình thời gian mình đi làm mình quay chỉ những lúc nào rảnh thôi mình mới có thời gian quay thôi ấy. Đấy, còn đâu mình chỉ được nghỉ thỉnh thoảng mới được nghỉ chủ nhật thôi ấy. Những cái thử thách nào mình cảm thấy phù hợp với mình ấy, mình có thể thực hiện được thì mình sẽ làm nhá. Nên là rất mong các bạn ủng hộ mình nhá. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại nhá. Chào các bạn nhá. thử thách